Câu chuyện hãy là người bình thường nhưng không tầm thường. Mỗi người đều có một sự vĩ đại riêng mà không ai giống ai cả. Hãy sống trọn vẹn cuộc đời của chính mình. Đừng bao giờ mơ ước rằng ta sẽ được giống như một ai đó. Bởi mỗi người có một sự vĩ đại và mỗi nỗi khổ riêng. Khi ta so sánh với người khác rồi cảm thấy mình nhỏ bé hoặc ganh tị với họ, thì cũng có nghĩa rằng ta đang sỉ vả chính mình. Vì khi so sánh với người khác, ta đã quên đi sự độc đáo mà mỗi người đều có. Và chỉ những kẻ tiểu nhân mới đi ganh tị với người khác. Thân ai người ấy lo, phận ai người ấy giữ. Không ai có thể sống thay cho ta được. Sâu thẳm bên trong mỗi người là một sức sống tiềm tàng vô cùng mạnh mẽ. Có thể ta đau, nhưng đừng làm ta thêm khổ. Đau do thân, khổ do tâm. Một khi đã khổ tâm thì mệt mỏi lắm. Hãy vui vẻ thanh toán những món nợ mà ta từng gây ra. Hãy luôn là chính mình bạn nhé. Tuổi trẻ bồng bột là lúc mà mỗi người có rất nhiều điều phải hối hận. Hạnh phúc và đau khổ là hai kẻ song hành trên đường đời. Bộ phim dài tập mang tên Cuộc đời là bộ phim ý nghĩa và chân thực nhất mà mỗi người đều được tham dự. Dù vui hay buồn, mỗi sự việc xảy ra cũng dạy cho ta một bài học và giúp ta có kinh nghiệm. Cứ tiếp tục sống rồi cuộc đời sẽ dạy ta thêm. Bất kỳ ai cũng có quyền được phạm sai lầm vì họ cũng chỉ là một con người. Nhiều người quan điểm rằng đấu tranh thì tránh đâu, nhưng thật ra đấu tranh là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Hạnh phúc là đấu tranh, một câu nói của Lenin. Phải đấu tranh cho công lý. Sống là phải chịu đựng, chịu thương, chịu khó trong những hoàn cảnh khó khăn, đồng thời cũng phải mạnh mẽ và dũng cảm để đối mặt được với những sự thật trớ trêu. Mỗi người đều có một sự vĩ đại riêng mà không ai giống ai cả. Câu chuyện hãy cười lên nhé. Hãy cười lên và cả thế giới sẽ cùng cười với bạn. Nếu khóc, bạn sẽ phải chỉ khóc một mình. Cuộc sống dù gặp phải đau khổ đến mấy cũng phải luôn lạc quan. Trong cuộc sống luôn giữ nụ cười trên môi, đem những điều tốt và thiện ý đến cho những người bên cạnh bạn. Như vậy sẽ có thể kết thiện duyên với những người xung quanh. Dù là người quen hay lạ đều có thể cảm nhận được sự thiện ý của bạn. Cũng từ đó, những xung đột mâu thuẫn trong cuộc sống của bạn cũng ít dần đi, trở nên ngày càng thuận lợi, tốt đẹp. Đây chính là khởi đầu trong việc cải biến vận mệnh. Câu chuyện vô thường của cuộc sống. Hôm nay ta vui, ngày mai lại buồn. Hôm nay khỏe, nhưng biết ngày mai có còn khỏe không? Hiện tại ta có tiền tài, gia sản, nhưng tương lai biết có còn không? Hôm nay có người yêu thương ta, nhưng đâu biết chắc họ có bên ta và yêu ta mãi như vậy. Tất cả đều không thường, còn và bền chắc, đó là bản chất của hai chữ vô thường. Trong cuộc sống của bạn có những thứ làm bạn buồn hoặc không như bạn mong muốn, thì cũng đừng vì đó mà đau khổ, vì bản chất cuộc sống là vậy, luôn vô thường như thế. Câu chuyện cuộc đời vốn dĩ không dài. Đừng tính toán quá chi ly, bởi thời gian còn lại của chúng ta mỗi ngày một ít đi. Đừng cứ mãi than phiền trách móc, được gặp nhau vốn đã là điều tốt đẹp. Đừng chỉ biết tranh cãi hơn thua, cùng đi chung một đoạn đường cũng là duyên. Biết đâu ngày mai thôi mỗi người đã một hướng. Không cần so sánh cao thấp với người khác, miễn thấy mình tiến bộ hơn hôm qua là được. Cũng không nhất thiết phải lo lắng quá nhiều. Nhiều việc sức người không thay đổi được, nên tùy duyên vui sống. Nhớ đối xử với bản thân mình tốt một chút, dè sẻn cả đời không dám tiêu xài, lỡ nhắm mắt xuôi tay, muốn xài cũng muộn. Đối diện với hiện tại vui vẻ một chút,
vì cuộc sống vốn đã có rất nhiều chuyện phải lo rồi. Hãy sống như hôm nay là ngày cuối cùng của chúng ta, tha thứ và yêu thương vô điều kiện. Đừng bao giờ ngừng mỉm cười, bởi vì cuộc sống thật sự rất ngắn ngủi. Qua một ngày, mất một ngày. Qua một ngày, vui một ngày. Vui một ngày, lãi một ngày. Hạnh phúc do mình tạo ra, hạnh phúc, bình an là mục tiêu cuối cùng của đời người. Niềm vui ẩn chứa trong những sự việc vụn vặt nhất trong đời sống, mình phải tự tìm lấy. Hạnh phúc và vui sướng là cảm giác và cảm nhận. Khi tâm có chất liệu của hạnh phúc thì hoàn cảnh đau khổ, trái ý, nghịch lòng đều là chuyện nhỏ so với dung lượng hạnh phúc hiện hữu trong tâm. Câu chuyện: năng lực xuất phát từ niềm tin. Cảm giác tin rằng mình có khả năng luôn là khởi nguồn cho một năng lực thực sự. Một số người không tin vào khả năng của mình, không tin mình có thể thành công, bởi họ chưa chọn cho mình một thái độ tích cực, không nhận ra sức mạnh của chính mình và không dám thay đổi. Họ có khuynh hướng bảo thủ, luôn sống trong cảm giác lo sợ, muốn được yên phận và dễ chùn bước, kể cả khi đứng trước dấu hiệu của thành công. Sự thiếu tự tin đã làm họ trở nên yếu đuối. Trước khi bắt đầu một công việc gì, bạn hãy chọn cho mình một thái độ đúng và vững tin rằng mình có thể làm được. Sự tự tin đó sẽ mang đến cho bạn cảm hứng để từng bước vượt qua trở ngại, tiếp thêm sức mạnh giúp bạn đi đến tận cùng để hoàn thành công việc. Ngược lại, cho dù gặp thuận lợi, nhưng nếu không tự tin, bạn vẫn có thể không hoàn thành công việc như mong đợi. Nên mới nói rằng cảm giác tin rằng mình có khả năng luôn là khởi nguồn cho một năng lực thực sự. Bất kể khi nào bạn thấy mệt mỏi thì hãy nhớ điều này. Ngẫm bất kể khi nào bạn thấy mệt mỏi thì hãy nhớ rằng sói đi ngàn dặm để ăn thịt, ngựa đi ngàn dặm để ăn cỏ. Cá sấu khi bơi ngược dòng, cá chết mới thuận nước trôi xuôi. Đạo lý trên đời cũng như vậy. Có một câu khiến người ta cảm thấy vô cùng tán thán và phải suy ngẫm. Cuộc sống có phải thực sự mệt mỏi? Mệt mỏi là đúng rồi. Thoải mái chỉ dành cho những người đã khuất. Đường đi dễ dàng là đang xuống dốc. Khó khăn là bởi bạn đang lên dốc. Khổ mới là nhân sinh, mệt mỏi mới là công việc. Biến hóa mới là vận mệnh, nhẫn nhịn mới là từng trải, cho đi mới là trí huệ, tỉnh lại mới là tu dưỡng, buông bỏ chính là đạt được. Nếu như lúc này bạn cảm thấy vất vả thì hãy tự nói với chính mình rằng đường đi dễ dàng chính là đang xuống dốc, mệt mỏi chính là bạn đang lên dốc. 5 bài học từ loài sói. Bài học 1. Sói không có sĩ diện. Nếu gặp loài mạnh hơn, nó sẽ rút lui. Cho dù cả đàn sói phải đối mặt với vài con sư tử đi chăng nữa, sói cũng sẽ rút lui, bởi chúng biết rằng chiến thắng mà phải trả giá nặng nề thì cũng chẳng khác nào một trận thua. Bài học 2. Tinh thần đoàn kết, tính bầy đàn là số 1. Nếu sói buộc phải đối mặt với kẻ thù mạnh hơn, cả đàn sói sẽ cùng tấn công, và sau trận chiến, cả đàn sẽ không bao giờ bỏ lại một con nào bị thương. Bài học 3. Luôn mưu mẹo để đạt được kết quả cuối cùng, để cái giá phải trả là nhỏ nhất. Sói được coi là loài sát thủ rừng xanh. Nó không chỉ sử dụng răng và móng, mà chúng sử dụng cả cái đầu trong mọi tình huống. Bài học 4. Luôn lạnh lùng, tàn nhẫn với kẻ địch. Sói là loài động vật ăn thịt, nên chúng sẽ không có lương tâm khi săn mồi, và khi gặp kẻ địch, nó sẽ không tha thứ cho kẻ địch. Bài học 5. Sói luôn là chính mình. Sư tử và hổ rất mạnh,
Nhưng nên nhớ rằng sói chưa bao giờ vào rạp xiếc để mua vui cho con người, vì bản năng hoang dã và lạnh lùng của nó. Câu chuyện sự lựa chọn. Một ngày nọ, vị giáo sư phân tích tài chính bước vào lớp học. Khác với thường ngày, tiết học không bắt đầu bằng một gọi tên hỏi bài mà bằng một câu hỏi cho cả lớp. Nếu các cậu là một người tiều phu đang lên núi để chặt cây, đúng lúc trên núi có hai cái cây ngang cạnh nhau, một cây to và một cây còi, các cậu sẽ chặt gốc cây nào? Các sinh viên không hiểu đầu cua tay nheo gì, nhưng vẫn nhanh mồm nhanh miệng trả lời: tất nhiên phải chọn cây to để chặt. Vị giáo sư già mỉm cười: vậy nếu cây to chỉ là một cây dương bình thường, nhưng cây còi lại là giống cây thông đỏ, các cậu sẽ lựa chọn thế nào? Do cây thông đỏ vô cùng quý hiếm, gỗ thông đỏ thậm chí có giá gần 100 triệu đồng mỗi khối, các sinh viên lập tức thay đổi câu trả lời: vậy chắc chắn phải chặt cây thông đỏ rồi, gỗ dương chẳng đáng mấy đồng khi so với cây thông đỏ cả. Vị giáo sư già hỏi tiếp: nhưng nếu trên cây dương vừa to vừa thẳng, còn cây thông đỏ vừa vẹo vỏ vừa sần sùi sâu đục chi chít thì sao? Lúc này các sinh viên cảm thấy hơi bối rối, khó có thể đưa ra một lựa chọn thống nhất. Sau một hồi thảo luận kịch liệt, cuối cùng họ mới trả lời: nếu như vậy thì đành chọn cây dương thôi. Gỗ thông đỏ đắt đến mấy mà bị sâu đục xấu xí thì cũng chẳng có ai mua. Vị giáo sư lại tiếp tục: cây dương mặc dù to đẹp, nhưng vì già nua nên đa phần bên trong thân cây đã mục rỗng rồi, thì các cậu còn muốn chặt nó nữa hay không? Mặc dù các sinh viên không hiểu ý giáo sư muốn gì, nhưng họ vẫn tiếp tục thảo luận sôi nổi. Hay là cứ chọn cây thông đỏ đi, cây dương chẳng quý hiếm rồi mà lại còn bị mục rỗng nữa thì chặt về làm gì? Giáo sư không ngừng thách thức thêm: cây thông đỏ không mục, nhưng nó vừa cứng vừa khô, vặn xoắn vào nhau, một người chặt rất khó thì sao? Sinh viên lại thay đổi: làm việc phải lượng sức, chọn cây dương đi cho dễ dàng. Giáo sư vẫn chưa dừng lại: nhưng trên cây dương lại có rất nhiều tổ chim cư ngụ, mỗi tổ lại có mấy con chim non đang trốn trong đó, các cậu có nỡ chặt hay không? Cuối cùng cũng có một người cảm thấy bất thường và cất tiếng hỏi: rốt cuộc thầy muốn nói lên điều gì ạ? Tại sao thầy không ngừng thay đổi điều kiện như vậy? Lúc này vị giáo sư mới nghiêm túc nói: tại sao cả lớp không một ai hỏi rằng mục đích chúng ta chặt cây là để làm gì? Các trò phải nhớ, cho dù điều kiện ngoại cảnh thay đổi ra sao, giá trị xung quanh biến hóa thế nào, thì điều duy nhất không thay đổi chính là mục tiêu ban đầu của mỗi người. Nếu chúng ta muốn lấy củi, vậy thì chặt cây dương. Nếu chúng ta cần làm đồ thủ công mỹ nghệ, chúng ta chọn gỗ thông đỏ. Và tất nhiên, dù làm gì với mục tiêu nào, điều đầu tiên phải làm vẫn là cầm rìu lên, mài cho thật sắc, rồi lập tức bắt tay hành động. Đừng mãi chần chờ vì lý do này lý do kia, để rồi kẻ khác nhanh tay chặt lấy mất. Vừa nghe xong, cả lớp bỗng chốc giật mình hiểu ra. Mặc dù giáo sư không cần mở sách giáo khoa, không cần phân tích bài giảng sâu xa gì, ông vẫn đem tới một bài học trí tuệ đơn giản mà vô cùng sâu sắc rằng: cho dù đi học hay đi làm, cho dù lựa chọn ngành nghề gì đi nữa, chỉ cần có một mục tiêu cố định trước mắt thì chúng ta mới có thể tránh khỏi những cám dỗ, mê hoặc bên ngoài. Chỉ khi xác định được mục tiêu rõ ràng, chúng ta mới có thể dũng cảm không ngừng tiến về phía trước, chẳng còn lạc đường vì những ngã rẽ ngược xuôi. Ai là người quan trọng nhất trong cuộc đời?
Người thân, bạn bè, người yêu đều quan trọng. Chúng ta không thể sống thiếu họ. Điều quan trọng là chúng ta đang được nhận tình yêu thương từ những người quan trọng nhất. Trong một trường đại học, khi gần kết thúc tiết học, giáo sư nói với các sinh viên: chúng ta cùng chơi một trò chơi nhé. Tôi cần một bạn hợp tác với tôi. Một nữ sinh bước lên bục giảng. Giáo sư nói: em hãy viết tên 20 người mà em khó có thể rời bỏ. Nữ sinh làm theo. Cô viết tên người thân, bạn bè, hàng xóm. Giáo sư lại nói: hãy gạch bỏ người mà em nghĩ là ít quan trọng nhất. Nữ sinh gạch tên người hàng xóm. Giáo sư lại yêu cầu gạch thêm một người nữa. Nữ sinh xóa tên một bạn học. Giáo sư lại muốn nữ sinh xóa thêm một người không khá quan trọng trong cuộc sống. Cuối cùng, trên bảng chỉ còn 4 cái tên: bố, mẹ, chồng và con. Lớp học rất yên tĩnh. Các sinh viên lặng lẽ nhìn giáo sư và cảm thấy rằng đây không còn là một trò chơi nữa. Giáo sư nói tiếp: hãy gạch một cái tên nữa nhé. Cô gái ngập ngừng và đưa ra một lựa chọn khó khăn. Cô đưa viên phấn lên và gạch tên cha mẹ mình. Hãy gạch bỏ một cái tên khác. Giọng của giáo sư vang lên. Nữ sinh sững sờ, giơ viên phấn run rẩy, chậm rãi và kiên quyết gạch tên con trai. Ngay lập tức sau đó cô òa khóc một cách đau khổ. Giáo sư đợi cô bình tĩnh lại và hỏi: những người gần gũi nhất với bạn nên là cha mẹ và con cái của bạn, bởi vì cha mẹ là những người nuôi nấng bạn, những đứa trẻ là của riêng bạn, và người chồng có thể thay thế. Tại sao chồng lại là người mà em khó buông tay nhất? Cả lớp hồi hộp chờ đợi câu trả lời. Cô gái nói một cách bình tĩnh: thời gian trôi qua, bố mẹ sẽ rời xa em. Những đứa trẻ chắc chắn sẽ rời xa em khi chúng trưởng thành. Người duy nhất sẽ đồng hành cùng em đến cuối cuộc đời là chồng em. Thật khó để có thể trả lời câu hỏi này. Đáp án của nữ sinh trong câu chuyện một phần là do cảm tính. Người quan trọng nhất của cô ấy không phải những người máu mủ ruột thịt, mà là người bạn đời. Suy cho cùng, lý lẽ cô ấy đưa ra không sai, nhưng cũng vì chính bản thân mình mà thôi. Và cái gạch từng cái tên, cô càng đau đớn. Đừng cố tìm ra người nào quan trọng nhất với mình. Tình cảm không thể mang ra để cân đo đong đếm, và mọi sự so sánh đều khập khiễng. Người thân, bạn bè, người yêu đều quan trọng. Chúng ta không thể sống thiếu họ. Điều quan trọng là chúng ta đang nhận tình yêu thương từ những người quan trọng nhất. Hãy trân trọng những mối quan hệ xung quanh ta và trân trọng chính bản thân mình. Chỉ khi bạn có mối quan hệ tốt đẹp với bản thân mình, bạn mới có thể xây dựng những mối quan hệ tốt đẹp với người khác như cha mẹ, con cái, vợ chồng, đồng nghiệp. Câu chuyện thông minh quá cũng lạc lõng và tách biệt. Người gọt giũa các gốc đi rất nhanh, và khi xuống dốc sẽ còn lăn được rất xa. Vậy bạn nên hiểu rõ rằng đừng làm việc nặng nhọc, hãy làm việc thông minh. Nhưng thông minh quá cũng sẽ lạc lõng và tách biệt. Ai cũng muốn thông minh vì nghĩ rằng thông minh không bị thiệt. Nhưng thực ra thông minh thái quá tất có một ngày bị thông minh hại. Con người sống trên đời ngốc nghếch một chút cũng chẳng vấn đề gì. Giản đơn một chút sẽ tốt, không so đo tính toán, cuộc sống càng tự tại an nhiên. Quá tinh minh, quá rõ ràng, quá lanh lợi,
rồi sẽ có lúc sẽ tự khiến mình bị tổn thương, đau lòng, mệt mỏi và khổ sở. Bất luận là bạn bè, thân thích hay là người yêu, vợ chồng, ngô nghê một chút, nghĩ thoáng một chút mới có thể sống được với nhau lâu dài. Đó mới là am hiểu nhất. Chẳng ai thông minh hơn người khác bao nhiêu, cũng chẳng ai ngốc nghếch hơn người khác bao nhiêu. Khi bạn bông đùa với người khác, lẽ dĩ nhiên họ sẽ chẳng thể nhiệt tình nghiêm túc với bạn. Khi bạn lừa gạt người khác, lẽ dĩ nhiên họ sẽ đá bạn ra khỏi cuộc đời họ. Người ngốc không có nghĩa là ngu xuẩn, chỉ là họ trung hậu với người khác mà thôi. Người ngốc không có nghĩa là mắt họ mù, chỉ là họ không muốn bóc mẽ mà thôi. Người ngốc không có nghĩa là họ dễ bắt nạt, chỉ là họ rộng lượng, nhẫn nhịn mà thôi. Có những lúc không tính toán, không tức giận là bởi vẫn còn tình nghĩa. Có những lúc mềm lòng, tha thứ là bởi tình yêu sâu sắc vẫn còn. Với người tham món lợi nhỏ, người ngốc không ngại mà nhường lại họ vài phần. Với người ham sĩ diện bề ngoài, người ngốc không ngại mà khen người họ vài câu. Với những người thích a dua nịnh hót, người ngốc lặng lẽ rời xa, không để ý tới nữa. Không phải bởi họ nhìn không thấu, mà chỉ là họ biết nhưng họ không nói ra mà thôi. Con người sống trên đời suy cho cùng cũng chỉ được vài chục năm, thua thiệt một chút là hạnh phúc. Hà tất gì phải vì chút lợi ích cá nhân mà tính toán chia ly? Hà tất gì phải vì một chút tình mà nâng lên đặt xuống mãi không thôi? Hạnh phúc kỳ thực rất đơn giản, chỉ cần hiểu được khi nào nên giữ, khi nào nên buông. Với những người nhìn không thuận mắt, không để ý tới nữa là xong. Không tranh giành là một loại trí tuệ, cũng là một loại từ bi. Buông tha chính mình cũng là buông tha người khác. Làm người ngốc một chút, kỳ thực cũng chẳng thiệt thòi. Trong xã hội ngày nay, nhiều người thường cho rằng những người không biết tranh giành lợi ích, địa vị, tiền tài, vật chất là những người ngốc nghếch. Thế nhưng, người xưa tin rằng những thứ mà con người đạt được trong đời này là do phúc báu của họ. Tranh giành chỉ khiến người khác cũng như chính bản thân mình tổn thương. Một khi tấm lòng rộng mở, bạn bè phú quý cũng sẽ nhiều hơn. Cổ nhân nói, sống chết có số, phú quý do trời. Bởi vậy, hết thảy sự tình trong cuộc sống thuận theo tự nhiên là sự lựa chọn tốt nhất. Con người sở dĩ phiền não phần lớn đều là vì lo được, lo mất, hoặc là canh cánh trong lòng một số tự tình nào đó. Người ta thông thường đều là ở trong cường điệu bản thân quá mức, hoặc truy cầu quá nhiều rồi không đạt được mà đánh mất đi sự khoái hoạt, tường hòa vốn có mà rơi vào đau khổ. Mọi việc không cần phải cố ý đi thể hiện, dùng tâm thái bình thản, tự nhiên để xử lý các sự tình trong cuộc sống. Hết thảy thuận theo tự nhiên mới có thể đạt được hiệu quả tốt nhất. Nếu khi gặp khó khăn, tìm không ra phương pháp giải quyết, tốt nhất chúng ta nên để nó thuận theo tự nhiên. Có một câu chuyện ngụ ngôn kể rằng, một con chó nhỏ không ngừng chạy vòng quanh mà đuổi theo cái đuôi của mình. Sau một hồi chạy đuổi như thế, sức cùng, lực kiệt, nó nằm dưới đất thở hổn hển. Bỗng, có một con chó lớn đi qua, hỏi nó đã xảy ra chuyện gì. Con chó nhỏ đáp, một người bạn đã nói cho tôi biết, nếu tôi có thể đuổi được cái đuôi của mình thì tôi vĩnh viễn có được hạnh phúc và khoái hoạt. Cho nên tôi mới đuổi theo cái đuôi của mình mà sức cùng lực kiệt như thế này. Con chó lớn thở dài một tiếng rồi nói, lúc ta còn trẻ, cũng được nghe người khác nói như vậy. Ta cũng làm như vậy mà sức cùng lực kiệt giống như ngươi bây giờ. Nhưng khi ta đuổi theo khoái hoạt và hạnh phúc thì nó lại vĩnh viễn không ở trước mặt ta. Trái lại, khi ta không tận sức truy đuổi,
hết thảy đều để thuận theo tự nhiên, mới phát hiện ra rằng hạnh phúc và khoái hoạt nguyên là ở phía sau ngày đêm đi theo ta. Hạnh phúc và khoái hoạt là một phần của cuộc sống, chỉ là rất nhiều người trên thế gian không biết thưởng thức như thế nào. Rất nhiều người mỗi ngày đều truy đuổi danh lợi, địa vị và hưởng thụ vật chất, khiến tinh thần mệt mỏi, sức lực cùng kiệt. Vậy mà vẫn không đạt được niềm hạnh phúc và khoái hoạt thật sự. Bức tranh sơn dầu của Chopin. Cô gái trẻ để lộ bầu ngực, quần áo xộc xệch trong lão ngầm phú, có tên là Simon Faberge. Bức tranh sơn dầu của Chopin. Những người lần đầu tiên bước vào viện bảo tàng đã cảm thấy kinh ngạc khi nhìn thấy bức tranh này. Có người còn cười và chế nhạo. Sao có thể treo bức tranh như vậy ngay cửa chính của viện bảo tàng? Nhưng người dân của nước Puerto Rico rất kính trọng bức tranh này, hoặc cảm động rơi nước mắt. Cô gái trẻ để lộ bầu ngực là con gái của ông. Ông lão chính là cha cô gái. Simon trong bức tranh chính là người anh hùng đã đấu tranh đòi độc lập cho nước Puerto Rico, nhưng bị bắt giam vào ngục và bị kết tội cấm thực. Ông già chết dần, chết mòn. Lúc lâm chung, con gái ông vừa sinh con đến thăm cha. Nhìn thấy cơ thể suy nhược của cha, không muốn cha chết thành con ma đói, cô đã cởi áo đưa dòng sữa của mình cho cha bú. Cùng một bức tranh, có người cười nhạo, có người cảm động. Người không biết được câu chuyện thật sự đằng sau bức tranh sẽ chế giễu. Người biết sẽ cảm thấy đau lòng. Đi xem triển lãm hội họa và nhiếp ảnh, có nhiều bức tranh khỏa thân. Bạn nhìn ngắm bức tranh ấy với cái nhìn nghệ thuật hay với cái nhìn dung tục? Sự vật tự nó không thay đổi, nhưng khác biệt là ở cách nhìn. Câu chuyện cho ta thấy, đừng vội phán xét sự vật, sự việc hay con người qua bề nổi bên ngoài. Bạn đã không ở vào hoàn cảnh của người khác, thì vốn dĩ bạn đã không hiểu bản chất thật sự của nó là như thế nào. Vì vậy, hãy cẩn thận lời nói. Lời nói khi nói ra giống như một mũi tên bắn ra không thể nào thu lại được. Vết thương bằng đao kiếm thì lành nhanh, nhưng vết thương bởi lời nói có lẽ sẽ làm đau con tim mãi mãi. Những phán xét sai lầm có thể dẫn đến hậu quả rất lớn cho người khác, và đôi khi cho chính sự nghiệp hay cuộc sống của bạn. Câu chuyện để đến với thành công không có đường đi tắt. Để đến với thành công không có con đường nào tốt hơn là quang minh chính đại và dũng cảm vượt qua khó khăn, kiên trì với mục tiêu đã chọn. Thời gian cũng sẽ qua rất nhanh, đừng bao giờ nóng vội để rồi đốt cháy giai đoạn, làm mất nền tảng căn bản cho sự phát triển về sau. Mỗi người một cảnh. Có những người khi sinh ra đã có ô dù sẵn, tất cả đã được dọn lên mông. Nhưng có những người họ đã mất biết bao mồ hôi nước mắt và đánh đổi rất nhiều thứ để đạt được thành công. Đó là một quãng thời gian dài để tích lũy kiến thức và kinh nghiệm. Vì vậy, bạn đừng bao giờ muốn nhanh để được như họ, vì những thứ họ có được là sự đánh đổi, thậm chí là máu và sức khỏe. Tại sao các con sông không chạy theo đường thẳng? Trong một giờ học, vị thiền sư mở một tấm bản đồ ra và hỏi các học viên: các bạn hãy nhìn xem những dòng sông trên bản đồ này có đặc điểm gì. Các học viên trả lời: tất cả đều không chạy theo một đường mà chạy quanh co gấp khúc. Tại sao lại như vậy? Hay nói cách khác, tại sao những dòng sông đó không chạy theo đường thẳng mà lại chảy đường vòng như thế? Vị thiền sư tiếp tục hỏi. Lúc này, những lời bình luận bắt đầu trở nên rôm rả. Có người nói, những dòng sông chạy theo đường vòng, quanh co, uốn lượn sẽ kéo dài thêm quá trình chảy,
Nhờ đó mà sông có thể chứa thêm nhiều nước. Khi mùa lũ đến, nước sông cũng sẽ không bị dâng quá cao mà gây ngập lụt. Cũng có người trả lời, khi quá trình chảy của dòng sông được kéo dài ra, lưu lượng nước trên mỗi đoạn sông sẽ được giảm đi, nước sông sẽ không gây ra áp lực quá lớn làm mòn bờ sông. Như thế sẽ có tác dụng bảo vệ bờ sông hơn là chạy thẳng. Các bạn đều nói đúng. Vị thiền sư gật đầu và tiếp tục giảng giải. Nhưng theo quan điểm cá nhân của tôi, các dòng sông không chảy thẳng mà chạy theo đường vòng. Nguyên nhân căn bản nhất vì đó là một trạng thái bình thường của tự nhiên. Bởi vì trong quá trình dòng nước chảy về phía trước, nó sẽ gặp phải vô số chướng ngại vật, thậm chí có những cản trở không thể vượt qua. Vì thế, nó chỉ còn cách chọn đường vòng để chạy tiếp. Cũng là nhờ đi đường vòng, dòng sông sẽ tránh được các chướng ngại vật khác nhau và cuối cùng sẽ đến được biển lớn. Nói đến đây, thiền sư liền đổi chủ đề. Thực ra, đời người cũng vậy. Khi chúng ta gặp phải những trắc trở gập ghềnh trên đường đời, chúng ta cũng nên coi cuộc đời chưa hoàn mỹ đó là một trạng thái bình thường của cuộc sống. Chớ bi quan thất vọng, đừng than ngắn thở dài, cũng đừng ngưng trệ làm gián đoạn công cuộc tiến về phía trước. Hãy coi việc đi đường vòng là một hình thức, một phương thức khác để chúng ta tiếp tục bước đi. Như thế, tất cả chúng ta sẽ có thể như những dòng sông chạy vòng vo uốn khúc kia, cuối cùng vẫn sẽ đến được với biển lớn. Coi việc đi đường vòng là một trạng thái bình thường. Hãy dùng một trái tim bình thản để nhìn nhận những gập ghềnh, trắc trở trên con đường tiến về phía trước, rồi chúng ta sẽ đạt được những mục tiêu lớn của cuộc đời. Câu chuyện cho ta thấy, ai cũng biết rất rõ rằng trong cuộc đời của mỗi con người khó tránh khỏi được những lúc gặp khó khăn đến mức không thể vượt qua. Những lúc như thế, linh hoạt lùi một bước cũng là một cách. Hoặc hãy tìm những biện pháp khác, dù tốn thời gian hơn một chút, mất nhiều công sức hơn một chút, nhưng đạt được mục đích vẫn hơn là cố chấp. Muốn đạt được thành quả ngay lập tức và sau đó nhận kết cục đắng cay. Trong cuộc sống này, không có con đường dễ dàng trong mọi hành trình. Gian nan và thử thách chính là thước đo ý nghĩa của điểm đến. Chỉ cần kiên trì vượt qua, chúng ta sẽ đến được nơi cần đến. Và hãy xem khó khăn là cơ hội cho chính mình, tìm một con đường không thẳng cũng chẳng gần, để đôi khi lại là quyết định thông minh và sáng suốt. Chỉ tiếc rằng nhiều người trong chúng ta chưa nghĩ được như vậy. Không thể từ bỏ hoàn toàn hoặc tạm từ bỏ những tham vọng quá lớn để rồi tự rước đau khổ về cho bản thân. Đàn bà hay cười là đàn bà từng rơi nhiều nước mắt. Vì tôi chưa từng thấy ai hay mỉm cười mà cuộc sống của họ dễ dàng cả. Đôi khi một người còn có thể khóc, còn có thể rơi lệ, còn có thể tỏ ra yếu mềm, thì ít nhất là họ còn có ở trong mức độ có thể chịu được. Người ta gọi là thất vọng. Nhưng sẽ có những thời điểm đàn bà muốn khóc cũng không thể khóc, muốn khóc cũng chỉ có thể cười. Người ta gọi đấy là tuyệt vọng. Nụ cười của người đàn bà đáng sợ hơn ngàn lần nước mắt. Đến một thời điểm nào đó, đối diện với mọi tổn thương, họ vẫn chỉ mỉm cười. Đối diện với tang vợ, họ cũng chỉ lặng thinh. Đối diện với sự phản bội, họ cũng chỉ cười nhẹ lắc đầu. Cuối cùng cũng đến rồi à. Đấy chính là tận cùng của tuyệt vọng. Vậy nên, khi người phụ nữ của bạn còn rơi lệ khi bạn làm sai, đau lòng khi phạm lỗi, hãy coi đấy là một niềm vui. Vì đến một ngày nào đấy, đối diện với những điều bạn làm, họ cũng chỉ cười nhẹ cho qua. Đấy chính là biểu hiện, dấu chấm hết cho một cuộc tình. Đàn bà mình luôn hết mình khi yêu và luôn tuyệt tình khi cảm thấy tuyệt vọng. Nhớ đấy, đừng quên. Công thức 4 giây 2 phút
72 giờ 21 ngày. Trong cuộc sống, chúng ta thường có xu hướng trì hoãn việc đưa ra quyết định quan trọng. Điều này có vẻ như một gánh nặng quá lớn. Do vậy, chúng ta muốn chờ thêm thời gian cho đến khi bắt buộc phải đưa ra quyết định. Chúng ta sẽ quyết định nhất thời và thông thường sau đó sẽ là sự hối tiếc. 1. Luật 4 giây. Hãy hít thở thật sâu và chậm 4 giây trước khi bạn hành động hoặc đưa ra bất cứ quyết định quan trọng nào. Trong cuộc sống, chúng ta thường có xu hướng trì hoãn việc đưa ra quyết định quan trọng. Điều này có vẻ như là một gánh nặng quá lớn. Do vậy, chúng ta muốn chờ thêm thời gian. Cho đến khi bắt buộc phải đưa ra quyết định, chúng ta sẽ quyết định nhất thời và thông thường sau đó sẽ là sự hối tiếc. Nguyên tắc 4 giây sẽ giúp bạn đưa ra quyết định tốt hơn. Victor Getman, tác giả của cuốn sách Luật 4 giây cho rằng bạn nên hít thở thật đều và sâu trong vòng 4 giây, sau đó bạn có thể hành động. Tại sao việc này quan trọng? Đó chính là nghệ thuật tự kiểm soát. Hít thở sâu sẽ tránh cho bạn khỏi việc đưa ra quyết định vội vã và mang lại cho bạn thời gian để đánh giá kết quả của mọi hành động. 2. Luật 2 phút. Lời khuyên: nếu việc nào đó chỉ tốn chưa đến 2 phút để hoàn thành, bạn hãy thực hiện nó ngay lập tức. Rất nhiều nhiệm vụ chúng ta trì hoãn thường không khó để hoàn thành. Chúng ta thường tránh làm chúng cho đến hàng chót. Mặc dù nó không đòi hỏi kỹ năng hay kiến thức đặc biệt. Chẳng hạn, bạn cần phải gọi điện cho đối tác hoặc gửi một email. Việc này chỉ mất 1 đến 2 phút, nhưng bạn lại trì hoãn cho đến phút cuối cùng. Nhiệm vụ đơn giản này làm bạn bị chùn bước và mất tập trung. Nguyên tắc 2 phút này sẽ giúp bạn đạt được những mục tiêu lớn. Mỗi mục tiêu đi kèm với một danh sách các hoạt động nhỏ. Chẳng hạn, bạn phải đọc một cuốn sách khoảng 2.000 trang. Việc này sẽ khiến bạn mất vài tháng. Nếu như bạn tiếp tục nhìn cuốn sách như một tổng thể, bạn sẽ thấy nó khó mà hoàn thành. Do đó, bạn sẽ dễ bỏ cuộc. Nhưng nếu như bạn chia nhỏ cuốn sách thành từng trang và đặt mục tiêu đọc từng trang một, bạn sẽ mất chưa đến 2 phút cho một trang sách. 3. Luật 72 giờ. Lời khuyên: khi bạn đã có một ý tưởng, hãy thực hiện nó trong vòng 3 ngày là 72 giờ. Bodo Schäfer, tác giả cuốn sách Doanh nhân kiêm diễn giả nổi tiếng của người Đức cho rằng nguyên tắc đơn giản này sẽ giúp bạn đẩy lùi trì hoãn. Đừng bao giờ đặt ra các nhiệm vụ kéo dài quá 72 giờ. Nếu bạn trì hoãn hành động này, ý tưởng của bạn sẽ mãi nằm trên giấy mà thôi. 4. Luật 21 ngày. Lời khuyên: hãy cho bản thân 21 ngày để phát triển một thói quen. Khi bạn muốn đạt được một mục tiêu nào đó, bạn phải biến hành động thành thói quen hàng ngày. Hãy lập danh sách mục tiêu một lần nữa, tập trung vào các mục tiêu đơn lẻ và biến nó thành hành động, sau đó thực hiện đều đặn mỗi ngày. Đó có thể là viết blog, ngồi thiền, chạy bộ hay học tiếng Anh, vân vân, bất kỳ việc gì. Trong những ngày đầu tiên, bạn sẽ cần rất nhiều nỗ lực. Nhưng một khi đã quen dần với nó, bạn sẽ cảm thấy điều này như một phần của cuộc sống. 5. Nguyên tắc 10.000 giờ. Lời khuyên: khi bạn cố gắng để thành thạo trong một lĩnh vực nào đó, bạn cần dành khoảng 10.000 giờ để thực hành việc đó. Trong cuốn sách Những kẻ xuất chúng của Malcolm Gladwell đã đề cập đến nguyên tắc 10.000 giờ. Thực hành đóng góp vào thành công của hầu hết các doanh nhân triệu phú trên thế giới. Để thực hiện nguyên tắc này, bạn hãy lựa chọn lĩnh vực mà mình yêu thích và lập kế hoạch để thực hành mỗi ngày. Hãy theo dõi thời gian mà bạn thực hành việc đó để đảm bảo bạn thực hiện đủ 10.000 giờ. Đừng thay đổi thế giới. Ngày xưa, có một vị vua cai trị cả một vương quốc rộng lớn. Một ngày nọ, ông quyết định vi hành đến những vùng đất xa xôi nhất của đất nước. Khi trở về cung điện, ông phàn nàn rằng chân ông rất đau. Điều này cũng hoàn toàn dễ hiểu, bởi đây là lần đầu tiên ông thực hiện một chuyến đi dài như vậy.
Trong khi đó, những con đường ông đi qua đều gập ghềnh sỏi đá. Bực mình vì những cơn đau nhức mỏi hành hạ, ông ra lệnh cho tất cả các con đường trong vương quốc phải được bao phủ bằng da súc vật. Tất nhiên, đây là một mệnh lệnh rất khó thực hiện và tốn kém cả về sức người, sức của, nhưng vẫn không ai dám khuyên can nhà vua. Thế rồi, cuối cùng, một người hầu khôn ngoan đã dũng cảm đứng ra ngăn cản nhà vua. Anh ta nói: tại sao quốc vương lại có thể tiêu tốn ngân khố một cách vô ích như vậy à? Tại sao người không cắt những miếng da bò êm ái phủ quanh đôi chân trần của mình? Như vậy, không những chân người sẽ không còn bị đau khi đi qua những con đường gập ghềnh sỏi đá nữa, mà cả vương quốc cũng sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian, công sức, của cải. Nhà vua rất ngạc nhiên trước lời đề nghị lạ lùng của người hầu, nhưng rồi sau đó ông cũng đã đồng ý. Vậy là đôi giày đầu tiên trong lịch sử đã ra đời. Trong khi trong cuộc sống, chúng ta không cần bắt cả thế giới phải thay đổi theo mình. Điều chúng ta cần đơn giản chỉ là thay đổi tầm nhìn và cách suy nghĩ của bản thân mà thôi. Bài học rút ra: bạn sẽ không tìm thấy sự bình yên trong thế giới này. Nếu không, bạn không hạnh phúc với cuộc sống. Bạn sẽ không tìm thấy hạnh phúc ở bất cứ nơi nào xung quanh bạn nếu trái tim bạn không có tình yêu. Đừng cố gắng thay đổi thế giới xung quanh, hãy thay đổi bản thân, phát triển bản thân ngày một hoàn thiện. Giá trị của thử thách. Một con tằm phải trải qua đau đớn để tự chui ra khỏi cái kén và trưởng thành con bướm biết bay. Một hạt giống nằm sâu trong lòng đất để nảy mầm phải tự vươn thẳng lên xuyên qua tầng đất dày và trở thành cây cứng cáp. Con tằm nào được người ta cắt vỏ kén chui ra, mãi mãi bò quẩn quanh cái kén mà không bao giờ thành loài bướm biết bay. Hạt giống nằm trên mặt đất dễ dàng nảy mầm nhưng sẽ bị bật gốc khi gặp cơn giông tố. Con người không thể chọn cho mình nơi sinh ra, nhưng có thể tự chọn cho mình một cách sống, rèn luyện cho mình khả năng chịu đựng và bản lĩnh, ý chí vượt qua thử thách, khó khăn, bất hạnh và cả thất bại. Thất bại, bất hạnh có thể là điều tuyệt vọng với người này, nhưng có thể là may mắn với người khác, tùy vào cách chúng ta đón nhận bằng cách dũng cảm vượt qua hay tự thương thân trách phận mà gục ngã. Bài học rút ra: không có gì là thất bại, tất cả chỉ là thử thách. Thử thách càng lớn, bạn sẽ càng mạnh mẽ, và một khi vượt qua được nó, bạn sẽ tỏa sáng rực rỡ.